thái này nè, cái loại bát thái của Thái Lan á, mà cái bịch nó màu đỏ hoặc màu xanh gì cũng được. Ok, sau đó những cái thành phần mình cần là 3 cái trứng mình phải đập, mình phải đánh nó cho nó như vậy. Xong rồi tôm mình lột vỏ và mình lấy chỉ cần cái này nè, cái tâm, và để vô trong cái đầu của dưới này, phần này của con tôm, và bạn kéo nó lên là chỉ tôm nó sẽ đi ra nè. Ví dụ như đây nó còn thì bạn kéo nó lên thì chỉ tôm nó sẽ đi ra hết, và không có làm cho con tôm bị nát. Mình khỏi cần phải cắt chính giữa tôm. Ok, hành lá và giá bạn rửa sạch để ráo. Nếu mình giá bạn để sạch, rửa sạch để ráo, mà nếu mình không có giá thì mình có thể xài giá đậu nành hoặc là bắp cải sắc mỏng. Và bát thái mình ngâm trong nước nóng của cái nước mà mình xài để rửa rau rửa gì mà nước nóng, bạn ngâm cỡ 30 phút, lấy ra và để ráo. Ok, nào bây giờ là ta làm nước mắm trước. Bạn mở lửa lên và lửa nó chỉ là xoay 5 thôi. Sau đó bạn lấy ra một muỗng nước mắm ngon, hiệu nước mắm nhĩ, hiệu nào cũng được, miễn nước mắm ngon thì nó ngon thôi. Bạn đổ cho 1 muỗng, 2 muỗng, 3 muỗng, 4 muỗng nước mắm thì bạn sẽ cho 3 muỗng đường. Ok, tùy, đừng có ngọt quá và cũng đừng có mặn quá. Đừng có đầy quá, 3 muỗng đường lưng thôi. Ok, bạn đánh cho đường nó tan trong cái nước mắm. Tới khi nào nước mắm nó sệt sệt thì bạn tắt lửa. Ok, để đó nó rồi đó, dẫn lửa slow nó tan. Và bạn xài cái bột nêm này cũng rất là ngon. Ok, bạn bỏ vào đây một chút xíu bột nêm. Đánh nó lại một chút. Mở lửa hơi cao chút. Và bạn thấy đường bắt đầu nó tan hết rồi, thấy không? Bắt đầu tắt nó. Đó. Rồi, mở này lên. Và bạn phải cần cái loại ớt của Korea. Okay, để mình chút mình tạo màu cho nó đẹp và nó hơi cay cay. Nếu mà bạn muốn ăn cay mo thì bạn có thể bỏ thêm ớt vào, ớt bột hoặc ớt bạn sắc cũng được, tùy theo cái cay không cay. Ok, chảo bắt đầu hơi nóng, cho một chút dầu ô liu vào. Có loại dầu nào xài cũng được, nhưng mà mình thích xài dầu ô liu hơn tại nó tốt cho sức khỏe. Ok, cho dầu ô liu vào, cho dầu hơi sôi chút, đừng nóng quá và đừng nguội quá, tại dầu ô liu mà nếu mình xài nóng quá thì nó cũng không có tốt. Sau đó mình cho tỏi vào. Ok, thấy tỏi nó bắt đầu nó chưa có nóng, nhưng mà từ từ. Khi tỏi nó hơi vàng, bắt đầu bạn mới cho tôm vào. Mình cứ đảo cho nó vàng cái tỏi. Mình mới làm lần đầu tiên cho nên còn hơi lụt chụp, các bạn thông cảm nha.
Bắt đầu tỏi nó bắt đầu lên mùi rất là thơm. Mình chỉ thích tỏi nó hơi vàng một chút xíu nữa, màu nó vàng chút thì nó thơm. Ok, tỏi bắt đầu vàng rồi mình mới bỏ tôm vào. Tôm cho mình đảo qua đảo lại cho nó chín hai mặt. Mình có thể thêm cái nước mắm hồi nãy mình làm đó vô tôm hai mặt, và bạn cho một cái muỗng ớt này vào, muỗng cỡ muỗng sầu riêng ăn cơm. Ok, cho nó vào, nó tạo màu cho đẹp. Các bạn cứ đảo đều cho cái ớt nó, cái tôm nó chín tới. Cái ớt này á, bạn mua cái nắp màu vàng á, nó không có cay nhiều. Nếu mà bạn mua cái nắp đỏ á, nó rất là cay, thì nhiều khi trẻ em ăn không được. Còn cái này á, nó không có cay nhiều lắm. Ok, xong bạn mới bắt đầu bỏ bát thái cùng để ráo rồi đó. Đó, bắt đầu mình bỏ nó vô. Mình đỏ nó lên, thấy không? Nó ra màu rất là đẹp. Đó, thì trong thời gian đó bạn mới rưới nước mắm lên, rưới nước mắm lên cho nó thấm đều với cái bánh phở. Khi mà nó không có làm chảy nước nhiều, ra nước nhiều là nó không có ngon. Mình làm cái món này nó không có ra nước nhiều giống như là của Thái Lan làm nó rất là chảy nước, mình không có thích đó lắm. Nhà mình thì thích ăn khô hơn. Bạn thấy màu rất là đẹp. Mình cứ xào qua xào lại, mình thấy nó thấm đều gia vị, sau đó mình mới cho giá vào. Tại giá nó rất là mau chín và rất là mau mềm. Một gói này á, mình có thể ăn được 4 người là nó mấy bạn, 4 người. Còn nếu mà mình không có đậu phộng á, tại vì đậu phộng nhiều người cũng bị allergy rồi, mình không có cần đậu phộng, mình có thể lấy hành sấy rải lên cũng ok. Hoặc nếu mà không có nước me để làm tạo cái mùi, cái độ chua của cái bát thái, mình có thể dùng chanh hoặc là nước cam. Nước cam mà bạn vắt từ trái nha, nước chanh cũng vậy. Ok, mình thấy nó đều hết rồi phải không? Nó thấm đều gia vị rồi đó. Bắt đầu mình mới bỏ giá vô. Rất là đơn giản, dễ và dễ làm. Ở nhà thời dịp dật này bạn có thể làm cho gia đình ăn. Nếu mình không có giá, mình có thể xài bắp cải sắc nhỏ cũng ok, hoặc là giá đậu nành, bất cứ có nguyên liệu gì trong tủ lạnh bạn có thể xài được. Bạn có thể xài. Sau đó là bỏ giá cho nào. Ta thêm một cái nước mắm, bạn phải nêm nha. Cái này là mình chỉ là lườn thôi, mình rải nước mắm vào. Nhưng mà mình thấy theo kiểu mình đoán là như vậy là nó vừa ăn rồi đó. Mình đảo cho đều rồi mình mới bỏ trứng vào. Các bạn thấy cái màu của bát thái nó rất là đẹp. Nhà mình thì ăn hơi cay cay cho nên mình có thể bỏ thêm một chút ớt bột vào nữa.
bột này bạn mua cái ớt loại ớt bột của Thái Lan á, nó rất là cay, nó rất là thơm. Đảo lên. Bạn thấy không, nó không có chảy nước ra, nó khô cái bánh phở mà nó làm cái cọng phở vẫn còn nguyên chứ không có bị nát, rất là ngon. Ok, bây giờ mình bỏ trứng vào. Trứng mình bỏ một chút bột nêm của hồi nãy mình giới thiệu đó, bắt đầu mình bỏ mình chảy vào. Và trong thời gian này bạn có thể thêm một chút chanh hoặc là nước cam, nửa trái cam. Nhưng mà nhà mình thì ăn là không, tại mình không có thích ăn chua nhiều lắm cho nên mình không có để. Ông xã mình thì hay để vô khi mà vừa ăn, vừa lấy ra ăn thì ổng sẽ dắt nước chanh vô cho nó chua chua, cay cay, mặn mặn. Nhưng mà mình thì không có thích. Ok, mình cứ xào cho đến khi mà cái trứng nó khô lại, cái cọng khô lại thì mình thả hành vô rồi nó đã xong. Bỏ hành vô. Là mình bỏ, mình xài hết nước mắm luôn rồi. Thấy không, nó rất là khô, nó không có kèm nhẹp giống như của Thái Lan làm. Và cái cọng bát Thái nó vẫn còn hơi dai dai, nó rất là ngon. Mình thích ăn vậy á, mình không có thích là nó kèm nhẹp, nó chảy nước ra rất là nhiều, ngon. Thấy nó gần chín tới rồi thì bắt đầu mình giảm cái lửa xuống cỡ 6 và mình cứ tạo đều cho khi mà cái trứng nó khô là ok, xong. Các bạn thấy nó bắt đầu nó khô, mình chỉ cần cho nó khô trước là nó ok. Ok, vậy là món bát Thái của mình đã xong. Mình thử trước coi nó được, bắt coi nó có ngon không nha, nó vừa ăn không. Rất là vừa ăn các bạn. Vậy là các bạn nhớ nha, 4 muỗng canh, 4 muỗng mà mình ăn súp rồi đó, 4 muỗng nước mắm và 3 muỗng đường lưng thôi, không có cần nhiều lắm, rất là vừa ăn. Ok, bỏ cả dĩa. Bạn thấy không, cái chảo dưới trái chảo là nó không có một chút nước gì hết, nó khô cái bánh phở. Nên cái bát Thái này ăn rất ngon, bạn thử một lần bạn sẽ thấy nó khác về cái do của Korean của Thái. Bạn không có xài được đậu phộng thì bạn sẽ xài được cái hành sấy của Thái Lan hay của Việt Nam thì cũng được. Bạn đã chúng ta đã có một dĩa bát Thái rất là ngon. Cảm ơn các bạn.